Phố Phan Đình Phùng, Hà Nội. Phố Phan Đình Phùng từ lâu đã được mệnh danh là con đường thơ mộng và trữ tình bậc nhất Hà Nội, nơi hội tụ vẻ đẹp của thiên nhiên, lịch sử và kiến trúc với những hàng cây cổ thụ xanh mướt trải dài, những biệt thự Pháp cổ kính và không khí yên bình. Con phố này đem đến cảm giác như lạc bước vào một Hà Nội xưa cũ đầy hoài niệm và sức hút. Con phố này không chỉ là điểm đến yêu thích của người dân thủ đô mà còn thu hút đông đảo du khách đến tham quan, chụp ảnh và dạo mát. Phan Đình Phùng là phố trực thuộc quận Ba Đình, thành phố Hà Nội. Phố dài chừng 1,5 km, kéo dài từ phố Mai Xuân Thưởng đến phố Hàng Đậu, đi qua các khu vực của phường Đồng Xuân, Hàng Mã và Quán Thánh. Con đường này cắt ngang một số tuyến phố quan trọng và nổi bật của Hà Nội như đường Hoàng Diệu, phố Đặng Dung, đường Nguyễn Tri Phương, phố Hàng Bún. Trên phố có nhiều hàng xấu già và cây hoa sữa. Mang trong mình dấu ấn lịch sử hào hùng, phố Phan Đình Phùng đã trải qua nhiều biến đổi. Từ đại lộ Ca Nốt sầm uất thời Pháp thuộc, con đường này đổi tên thành Phan Đình Phùng để tưởng nhớ vị anh hùng dân tộc, người đã dành cả cuộc đời cho sự nghiệp đấu tranh kiên cường, đóng góp to lớn vào cuộc chiến giải phóng dân tộc. Dưới những tán cây cổ thụ xanh mát, phố Phan Đình Phùng vẫn giữ gìn những nét cổ kính, trầm mặc, là minh chứng sống động cho sự kết hợp hoàn hảo giữa những giá trị lịch sử và nhịp sống hiện đại của Hà Nội. Mỗi mùa, phố Phan Đình Phùng lại khoác lên mình một vẻ đẹp riêng, đặc biệt là mùa hè và mùa thu là hai mùa thu hút đông đảo du khách đến tham quan và check-in nhất. Vào mùa hè, những hàng cây xanh mát dợp bóng tạo nên một không gian thoáng đãng, lý tưởng để tản bộ và thư giãn. Đến mùa thu, phố Phan Đình Phùng lại trở nên lãng mạn với những chiếc lá vàng rơi đầy đường, tạo nên một khung cảnh thơ mộng khiến bao trái tim xao xuyến. Đây chính là thời điểm lý tưởng để bạn tận hưởng không khí se lạnh của Hà Nội và ghi lại những khoảnh khắc đẹp nhất. Thời điểm lý tưởng nhất để khám phá phố Phan Đình Phùng là vào sáng sớm hoặc chiều muộn, khi không khí mát mẻ và không gian yên bình, dễ dàng dạo chơi và tận hưởng vẻ đẹp của con phố. Các bạn nhớ mang theo máy ảnh để ghi lại những khoảnh khắc tuyệt vời với những hàng cây cổ thụ và không gian lãng mạn nơi đây. Trang phục thoải mái nhẹ nhàng sẽ giúp bạn dễ dàng di chuyển và khám phá phố phường. Nếu có thể, hãy đi cùng bạn bè hoặc người thân để chuyến đi thêm phần vui vẻ và đáng nhớ. Nằm trong khu vực đẹp và hiếm nhất thủ đô, Phan Đình Phùng là nơi quy tụ các biệt thự Pháp cổ, sang trọng, xanh mát, nơi sinh sống và làm việc của nhiều quan chức, đại sứ, giới tinh hoa. Tài sản ở đây gần như không có sự chuyển nhượng, mỗi căn là một phần di sản, mang giá trị vô giá theo thời gian. Phố Phan Đình Phùng Hà Nội nổi tiếng với những căn biệt thự Pháp cổ, mang vẻ đẹp kiến trúc độc đáo của thời kỳ Pháp thuộc với ban công sắt uốn lượn, cửa sổ xanh rêu và các chi tiết trang trí cầu kỳ đậm chất châu Âu. Dạo bước trên phố Phan Đình Phùng, bạn như lạc vào một bảo tàng kiến trúc mở với những biệt thự Pháp cổ kính. Đặc biệt là nhà thờ cửa Bắc được xây dựng từ năm 1931 đến năm 1932 do linh mục người Pháp thiết kế, với kiến trúc độc đáo tinh xảo sẽ đưa bạn trở về với một Hà Nội xưa cũ. Kiến trúc Pháp cổ trên phố Phan Đình Phùng là một tác phẩm nghệ thuật sống động với những đường nét hoa văn tinh xảo, những ô cửa sổ kính màu lung linh. Nhà thờ cửa Bắc là nhà thờ Công giáo ở Hà Nội, nằm ở số 56 phố Phan Đình Phùng, phường Ba Đình, thành phố Hà Nội. Vì nhà thờ được xây dựng ở cửa Bắc thành Thăng Long nên được gọi tên là cửa Bắc, được khởi công xây dựng vào năm 1925 bởi cha xứ người Pháp tên là Anthony de Paulis, theo bản vẽ của kiến trúc sư người Pháp, đồng thời kết hợp phong cách Á Âu về tổng thể tạo nên đặc trưng của phong cách kiến trúc Đông Dương nổi tiếng. Hình khối nhà thờ không tuân theo quy tắc đối xứng mà lệch với tháp chuông cao ở bên phải với mái vòm trung tâm. Nhà thờ được khánh thành vào ngày 1 tháng 2 năm 1930. Rất đông du khách đang đứng chờ ở cổng nhà thờ. Phố Phan Đình Phùng như một studio ngoài trời, nơi mỗi góc phố nhỏ đều mang vẻ đẹp đặc biệt. Từ những hàng cây sấu cổ thụ xanh mướt, những ngôi biệt thự Pháp cổ kính, đến những con đường nhỏ yên tĩnh, tất cả đều tạo nên những khung hình sống ảo tuyệt đẹp. Dạo bước cùng bạn bè, bạn sẽ dễ dàng ghi lại những bức ảnh kỷ niệm độc đáo và đầy ý nghĩa chỉ với một chiếc điện thoại. Các hàng quán trên phố trang trí để đón Giáng sinh, cả con phố ngập tràn một sắc đỏ, nào cờ, nào hoa, nào bóng được treo dọc phố. Sức hút của phố Phan Đình Phùng không chỉ đến từ vẻ đẹp tự nhiên mà còn đến từ hệ sinh thái và dịch vụ đi kèm. Ở đây có một gốc đa hàng trăm năm tuổi, nằm ngay ngã tư giao nhau giữa đường Phan Đình Phùng và đường Nguyễn Tri Phương. Còn đây là chỗ cho thuê xe đạp điện công cộng, nằm ngay gần điểm chờ xe buýt.
Nếu bạn muốn dạo phố mà không bị mỏi chân thì hãy đến đây thuê nhé. Phố Phan Đình Phùng ngày nay ấn tượng với khung cảnh xanh mát, nên thơ cùng những vẻ đẹp rất riêng vào mỗi mùa xuân hạ, thu đông. Tiêu biểu nhất là khung cảnh mùa thu lãng mạn với ánh nắng vàng dịu dàng, bầu không khí se lạnh cùng những chiếc lá vàng khẽ khàng rơi như phủ khắp mặt đường. Bên tay trái mình đây là di tích Cửa Bắc, còn gọi là Chính Bắc Môn, được xây dựng năm 1805. Vật liệu xây dựng chủ yếu dùng lại của thời Lê, là cổng thành duy nhất còn sót lại của thành Hà Nội thời Nguyễn. Cửa Bắc cao 8,7 m, rộng 17 m, dày 20,48 m, cổng quay hướng Bắc, chếch Tây 15 độ, dạng hình thang, lòng hình vòm cuốn xây bằng gạch, mép cửa kè đá hình chữ nhật. Phía trên vòm cửa chính có gắn tấm biển đá ghi 3 chữ Hán, Chính Bắc Môn. Bên cạnh có gắn một tấm biển đá đề ngày 25 tháng 4 năm 1882. Hai cánh cổng thành bằng gỗ đã được trùng tu, có tổng diện tích là 24 m², trọng lượng khoảng 16 tấn, chạy trên bánh xe bằng đồng, trọng lượng khoảng 80 kg. Năm 1998, tại khu vực Bắc Môn, các nhà khảo cổ đã tìm thấy nhiều dấu vết kiến trúc ở độ sâu 1,66 m và 2,2 m, trong đó có vết tích của những đoạn tường thành được xây bằng đá và gạch vù thời Lê. Ngày nay Bắc Môn đã trở thành điểm tham quan thú vị đối với du khách trong và ngoài nước tới tham quan, chụp ảnh và tìm hiểu lịch sử. Trải qua 2 trận đánh chiếm của quân Pháp, nhưng thành Cửa Bắc không bị phá hủy mà trở thành di tích lịch sử được phục dựng, bảo tồn và lưu giữ dấu vết chiến tranh cho đến tận ngày nay. Phía bên trong và bên ngoài thành Cửa Bắc vẫn lưu giữ lại các vết tích về chiến tranh, về một lịch sử đau thương của dân tộc. Trong số các dấu tích còn sót lại là 2 vết đại bác lõm sâu hơn 20 cm ở trên tường thành, là minh chứng rõ nhất về sự tấn công xâm lược của thực dân Pháp và cũng là chứng tích cho thấy tinh thần phản kháng không đầu hàng của quân dân Hà Nội. Ở bên cạnh 2 vết đại bác còn có gắn tấm biển đá bằng tiếng Pháp ngày 25 tháng 4 năm 1882. Các du khách Tây đang đứng xem và tìm hiểu về di tích Cửa Bắc. Ngoài đường, các xe xích lô, xe máy, ô tô đi lại tấp nập nhộn nhịp, nhưng vẫn không làm mất đi vẻ đẹp cổ kính, bình yên vốn có của phố Phan Đình Phùng. Cứ mỗi độ thu về, nhiều tia nắng sớm chiếu qua kẽ lá, tạo nên bối cảnh lý tưởng cho những bức ảnh mùa thu Hà Nội. Các dịch vụ tự phát như chụp ảnh, trông xe, cho thuê hoa để chụp ảnh cũng xuất hiện. Lối vào tham quan di tích Cửa Bắc, các bạn mua vé và tham quan di tích Cửa Bắc. Bên trong Cửa Bắc là khu trưng bày về 2 vị tổng đốc của Việt Nam là Nguyễn Tri Phương và Hoàng Diệu, người anh hùng có công lớn trong nhiệm vụ bảo vệ thành Hà Nội cuối thế kỷ 19. Hiện nay lầu trên cổng thành mới được phục dựng một phần và được dành làm nơi thờ 2 vị quan tổng đốc thành Hà Nội, Nguyễn Tri Phương và Hoàng Diệu, những người được hậu thế kính cẩn đặt tên cho 2 con đường hiện đại chạy hai bên tả hữu vòng thành cổ năm xưa. Những bộ ảnh chụp tại phố Phan Đình Phùng còn được tô điểm bởi những hàng hoa rực rỡ, đó là xe hoa đào vào mùa xuân, gánh hoa loa kèn khi tháng 4 đến, hoa sen mỗi mùa hạ chớm hay cúc vàng lúc sang thu và cúc họa mi đầu đông. Trên vỉa hè đường Phan Đình Phùng, ngoài các quán nước còn xuất hiện thêm nhiều gánh hàng rong bán sấu tươi, hoa tươi, xôi cốm. Người dân tấp nập lên phố Phan Đình Phùng chụp ảnh. Những bó hoa được các xe hoa, hàng hoa bày bán và cho thuê với mức giá từ 50 đến 150.000 đồng tùy từng loại. Các thiếu nữ make up mặc đẹp để có những tấm hình check-in đẹp nhất. Những tà áo dài truyền thống được các bạn nữ khoác lên mình để chụp ảnh. Ngoài ra thì các gia đình hay các cặp đôi cũng lên phố Phan Đình Phùng để đi dạo và chụp ảnh. Ngay từ những ngày đầu tháng 9, khi tiết trời dần trở nên mát mẻ, dịu dàng, con phố này đã bắt đầu nhộn nhịp hơn hẳn. Hàng cây sấu già, xà cừ cổ thụ, chút lá, đổ bóng mát xuống vỉa hè rộng thanh thang, tạo nên một khung cảnh yên bình cổ kính. Trong tà áo dài thướt tha hay những bộ váy thanh lịch, tay cầm một bó hoa, các cô gái, các chị lại trở thành những nàng thơ, tạo nên những bức ảnh đầy chất nghệ thuật. Phố Phan Đình Phùng là tuyến phố một chiều, đối xứng và song song với phố Quán Thánh. Đây là một tuyến đường quan trọng của thủ đô. Hà Nội luôn có cái cách rất riêng để khiến người ta nhớ mãi về nơi này. Ngay cả những thứ tưởng chừng như cũ kỹ cũng có thể trở thành một hình ảnh khiến người ta lưu giữ mãi trong ký ức. Mùa thu Hà Nội khiến người ta yêu theo cách riêng, chậm rãi, dịu dàng, khiến ai xa cũng nhớ, ai ở cũng say.
Đường Phan Đình Phùng là tuyến phố hiếm hoi có hai vườn hoa ở đầu và cuối phố. Đó là vườn hoa Vạn Xuân Hàng Đậu ở đầu phố và vườn hoa Mai Xuân Thưởng nơi cuối phố gần Hồ Tây. Vườn hoa Vạn Xuân có diện tích 4.200 m², được biết đến là nơi đặt tượng đài quyết tử để Tổ quốc quyết sinh. Không chỉ mang đến không gian thư giãn mà còn tạo điều kiện để người dân rèn luyện sức khỏe và tận hưởng bầu không khí trong lành. Được thiết kế với không gian mở, kết hợp giữa cây xanh, thảm cỏ và các công trình hiện đại. Đến nay, vườn hoa Vạn Xuân đã khoác lên mình một chiếc áo mới, thân thiện và hiện đại. Cà phê Phê Đây trên phố Phan Đình Phùng sở hữu không gian mộc mạc nhưng đầy chất thơ. Góc cà phê ngoài trời với tầm nhìn ra bốt Hàng Đậu, mang lại cảnh sắc lãng mạn, view ôm trọn mùa thu Hà Nội. Đây là địa điểm lý tưởng để bạn tận hưởng sự bình yên của Hà Nội trong những ngày thời tiết giao mùa. Ở đây có hai anh trai người Tây rất trẻ và đẹp trai nha. Phố Phan Đình Phùng không chỉ là con đường đẹp nổi tiếng Hà Nội mà còn là nơi hội tụ của những quán cà phê view đẹp và đồ uống hấp dẫn, là nơi lý tưởng cho mọi nhu cầu từ học tập, làm việc, thư giãn đến hẹn hò của người dân và du khách. Thợ đánh giày dạo trên vỉa hè phản ánh cuộc sống mưu sinh của những người dân lao động tay chân vất vả. Ẩm thực trên phố Phan Đình Phùng mang đậm hương vị Hà Nội với những món ăn dân dã nhưng đầy hấp dẫn. Từ những món ăn vặt đến cốc trà đá mát lạnh vỉa hè, mỗi món ăn đều mang đến trải nghiệm ẩm thực khó quên. Hòa mình vào cuộc sống thường nhật của người dân địa phương, bạn sẽ thấy ẩm thực nơi đây không chỉ là món ăn mà còn là một phần văn hóa đặc sắc của thủ đô. Phố Phan Đình Phùng là nơi duy nhất Hà Nội có hai hàng cây sấu cổ thụ, thân lớn xanh mát tạo nên vòm lá khổng lồ che bóng cả vỉa hè, mang lại cảm giác trong lành và thơm mộng quanh năm. Mỗi mùa phố lại khoác lên mình một vẻ đẹp riêng, xuân xanh non hạ mát mẻ, thu vàng lá rụng lãng mạn, đông trầm tư và yên tĩnh tạo nên khung cảnh lý tưởng để chụp ảnh và dạo bộ. Dù nằm giữa lòng thủ đô, phố Phan Đình Phùng có sự yên ả, thanh bình trái ngược với sự vội vã, thích hợp để thư giãn, ngắm cảnh và thưởng thức cà phê. Trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, Ba Đình, Hà Nội. Dọc bờ tường phía ngoài trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng đã khoác lên mình chiếc áo mới với 28 bức tranh 3D, mang đậm dấu ấn Hà Nội xưa. Các bức tranh 3D được trang trí bên ngoài với độ dài khoảng hơn 100 m, tạo nên một góc phố với nhiều hoài niệm về các danh lam thắng cảnh đẹp nhất về Hà Nội. Đây là công trình của các cựu học sinh nhân dịp kỷ niệm 50 năm thành lập trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng. Cả một Hà Nội xưa thu nhỏ được những họa sĩ từng học trường mỹ thuật Yết Kiêu tái hiện một cách xuất sắc. Mỗi bức tường nhỏ là một bức tranh, từ hàng cây quen thuộc của phố Phan Đình Phùng đến cầu Long Biên, phố cổ Hà Nội, chùa Một Cột, nhà hát lớn, những gánh hàng hoa. Trên những bức tường này có tất cả 28 tác phẩm, trong đó chỉ có 3 bức về trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, 25 bức còn lại về Thăng Long Hà Nội xưa. Họa sĩ Trần Nhật Thăng, cựu học sinh trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng, là người đạo diễn, người lên ý tưởng chính cho con phố bích họa. Ông chia sẻ: "Chúng tôi chọn vẽ ở đây vì đoạn đi qua trường Phan Đình Phùng là đoạn đẹp nhất con phố này. Ban giám hiệu nhà trường và nhóm họa sĩ muốn truyền tải những giá trị thông điệp nhân văn nhất về Hà Nội xưa qua những bức tranh." Theo họa sĩ Thăng, người nghệ sĩ phải truyền tải tình cảm, tâm huyết của mình vào bức tranh để từ một bức tranh nhỏ thành một bức tranh lớn, sinh động mà không làm mất đi vẻ đẹp xưa của Hà Nội. 4 họa sĩ bắt tay vào việc từ ngày 8 tháng 10. Anh em trong nhóm làm việc rất nhiệt tình, không quản ngày đêm. Từng góc phố, quán nước nhỏ của Hà Nội xưa được tái hiện một cách sinh động. Toàn bộ 28 bức bích họa lớn được vẽ bằng sơn chống mưa nắng nên có độ bền rất cao. Nhiều du khách đến với con đường Phan Đình Phùng để tận hưởng tiết trời cuối thu, nay lại có thêm địa điểm lý tưởng để chụp ảnh. Khám phá những nét đẹp Hà Nội xưa thông qua những bức họa sống động. Các tác phẩm độc đáo nổi bật dưới ánh nắng vàng thu hút nhiều bạn trẻ đến với con phố này. Các câu chuyện được kể bằng hình ảnh sẽ đưa du khách đi qua nhiều cảm xúc khác nhau bằng những nét đẹp cổ kính xen lẫn với hiện đại. Cùng với sự phát triển của thủ đô, những bức bích họa 3D của trường Trung học phổ thông Phan Đình Phùng không chỉ là một công trình của nhà trường, mà nay còn góp phần trở thành điểm đến lý tưởng quảng bá du lịch của Hà Nội đến với du khách trong và ngoài nước. Với không gian yên ả, thanh bình, dọc bóng cây xanh, đường Phan Đình Phùng là điểm đến lý tưởng để bạn dạo mát, tận hưởng những giờ phút thảnh thơi và bắt chọn những khoảnh khắc đáng nhớ. Tuyến phố còn là bối cảnh tuyệt đẹp cho những bộ ảnh ấn tượng về vẻ đẹp cổ kính nhưng đầy hoài niệm của thủ đô.
Các bạn nhớ đăng ký kênh, like và share để nhận được những video mới nhất của mình nha. Xin chào tất cả các bạn.